Nam phương lạc hồng, Hồng Bàng là họ nhà vua. 26 thế kỷ trải 20 đời, thuần phong mỹ tục sáng ngời. Tổ tiên thờ phụng, đạo trời niềm tin, đời đời quyết liệt trung trinh. Tinh thần bất khuất, khó khăn chẳng sờn, lên ngôi năm 2879 trước công nguyên. Đặt quốc hiệu là Văn Lang, chia nước làm 15 bộ.